dương hoa cái kia được khác. Cải và đoạn cứ run run. Cái tinh thần trao đổi của hai bên, hai cho nên là hôm nay là bạn nhà trai đến đây. Đầu tiên là xin rót cái rượu lên mời các bạn. Sau tất cả, mình lại trở về với nhau. Tựa như chưa bắt đầu, tựa như ta vừa mới quen. Sau tất cả, lòng chẳng hề đổi thay. Từng ngày xa lìa khiến con tim bồi hồi, và ta lại gần nhau hơn nữa. Có những lúc đôi ta giận hơn, thầm trách nhau không một ai nói điều gì. Thời gian cứ chậm lại, từng giây phút sao quá dài, để khiến anh nhận ra mình cần em hơn. Tình yêu cứ thế đong đầy trong anh từng ngày. Vì quá yêu em nên không thể làm gì khác, chỉ cần ta mãi luôn dành cho nhau những chân thành. Mọi khó khăn cũng chỉ là thử thách, vì trái tim ta luôn luôn thuộc về nhau. Chung lối đi, đoạn đường ta có nhau, bàn tay nắm chặt bấy lâu. Sau tất cả, mình cùng nhau sẽ chia, buồn phiền không thể khiến đôi tim nhạt nhòa, và ta lại gần nhau hơn nữa. Có những lúc đôi ta giận hơn, thầm tránh nhau không một ai
thuộc về nhau. Anh Huy ạ, nói chung là anh em mình quen nhau thì biết nhau thì cũng gần 10 năm rồi. Em cũng có một điều nhắn nhiều nhủ với anh là sau khi anh cưới vợ xong thì anh phải làm cái điều này đầu tiên cho em, đó là ít nhất á là 2 ngày anh phải tắm một lần hoặc là 3 ngày anh tắm một lần đi, tại vì hôi quá. Hôi quá hôi đi, tại vì đứng cạnh không thể nào mà ngửi được cái mùi của anh. Cho nên á là em cũng muốn nói cái điều đó là điều em muốn nói nhất từ trước đến giờ mà em cũng không có như là rất là muốn nói lâu lắm rồi, thôi bây giờ có cơ hội thì bây giờ em nói. Thì thôi là lời sau cuối thì là đó là phải tắm nhiều lần cho nó sạch sẽ nha. Rồi cái thứ hai là chúc vợ chồng anh Huy và Yến trăm năm hạnh phúc. Rồi có dù cãi nhau như thế nào đi chăng nữa hoặc có chuyện gì đi chăng nữa thì cái khách sạn Việt Hà của em luôn chào đón anh. Cho nên là phòng của em luôn thơm tho, luôn rộng mở cho anh, luôn chào đón anh. Anh em mình luôn có thể đến với nhau được. Anh có thể suy nghĩ lại điều đó nha. Rồi 1, 2, 3, Happy New Year. Chúc anh chị sớm sinh quý tử, sức khỏe dồi dào, trăm năm hạnh phúc.